무식된 거 이런 것들을 살피는 거죠. bước một mình sẽ kiểm tra về gói phun là có bị đóng cặn hay không, rồi nó có bị mòn hay không, có bị bám vẩn ở bên ngoài hay không. 노즐 상태를 확인하기 위해서 페이싱을 열고 육안으로 검사를 합니다. Đầu tiên mình sẽ tháo vỏ và các cái tấm tiếp cận thì sau đấy mình sẽ nhìn bằng quan sát trực quan bằng mắt thường. 이물질이 달라붙어 있거나 이렇게 축적되어 있지 않은지를 확인합니다. Mình sẽ phải kiểm tra xem là đóng cặn nó có bị đóng cặn ở đấy hoặc là bị cáu bẩn gì ở đấy không ạ. 보어스코프 측정기를 이용해서 측정을 합니다. Sau đó mình sẽ kiểm tra các cái dấu hiệu về mòn. 다이아프램의 NBP를 측정하고요. Mình 비파괴 검사. mình sẽ tiếp tục là mình sẽ kiểm tra về các cái vách ngăn xem có bị nứt hoặc là tâm, và mình sẽ sửa chữa khi cần, và mình sẽ kiểm tra và thực hiện bằng cái cách là NDT ạ. 그리고 온라인 모니터를 측정합니다. Rồi mình sẽ kiểm tra về cái ngưỡng đảm bảo là xem là nó có bị lệch hay bị rời khỏi vị trí hay không. 이거를 뭐 하나하나 보기에는 시간도 부족하니까 요거는 나중에 가서 가는 것 같아요. Cái bước xem kỹ thì mọi người có thể xem cái này một ngày. 그냥 빨리 넘어갈게요. Mình sẽ đi qua những cái phần mà đã có kỹ ở trong tài liệu rồi. 컨트롤 밸브도 역시 Tiếp tục là đến ban các cái checklist của ban điều khiển ạ. 캘리브레이션 조정을 시행하고요. Mình sẽ hiệu chuẩn các cái ban điều khiển, kiểm tra và hiệu chuẩn cái ban điều khiển này. 다른 모든 시스템과 마찬가지로 이제 밸브 시즌 그러니까 놓는 안착이나 밑에 패드 놓는 부위와 그 다음에 밑에 그 지지하는 구조물 그리고 부싱 요 카바까지 깨지거나 다른 곳은 없는지를 확인을 합니다. Tiếp tục đến bước 2 là mình sẽ kiểm tra các cái trục của van này, rồi mình kiểm tra cái phần lót van, hoặc là kiểm tra cái bushing ạ, xem là nó có bị mài mòn và nó bị hư hỏng gì hay không ạ. 계속 똑같은 얘기가 반복이 되는데 Hầu hết là các bước của các cái bộ phận thì nó cũng khá là giống nhau thôi ạ. 구조에 대해서 크랙 갈라짐이나 웨어 다르거나 그리고 디포메이션 형태가 틀어지거나 이런 거를 육안 검사하는 경우 다 똑같습니다. Thường là về kiểm tra trực quan, kiểm tra mắt thường thì cũng hầu hết các bộ phận giống nhau, xem nó có bị mòn hay không này, rồi nó có bị lệch hay không, hoặc là nó có bị biến dạng hay không. 그리고 OEM 기준에 따라 허용 범위를 넘어가는 오차 범위를 넘어가는 부식 그러니까 오차 범위를 넘어가는 이상이 있으면은 교체를 하게 되고요. Mình sẽ thay thế hoặc là mình sẽ phải sửa chữa các cái bộ phận hư hỏng, hoặc là những cái chỉ số, những bộ phận mà nó có chỉ số lệch so với tiêu chuẩn của OEM. 빨리 넘어가요. 스텐 타이핑 이거 그냥 넘어갈게요. 넘어가고 Cái phần không quan trọng thì mình sẽ bỏ qua. 컨덴서 쿨링 시스템 컨덴서를 넘어갈게요. Còn bình ương hệ thống làm mát thì nó cũng đã có rất là kỹ ở bên trong sách của mình. 다 넘어가고 바로 다음 책으로 가겠습니다. Cái phần không quan trọng lắm thì mình sẽ bỏ qua và mình sẽ chuyển sang phần tiếp theo. 그 아까 VHD에서도 다큐멘테이션을 얘기가 나왔고 다큐멘테이션 얘기를 잠깐 하겠습니다. Mình sẽ nói đến cái phần vừa nãy là có đến báo cáo cũng như là những cái giấy tờ mình sẽ phải ghi lại, đúng không ạ? Bây giờ mình nói qua về phần này. 그 한국 회사들이 일을 잘 하는데 EPC나 이런 걸 잘 하는데 이제 손해를 보는 발주자한테 추가 공사비를 잘 받지 못하는 경우가 종종 있거든요. Thỉnh thoảng ở bên Hàn thì họ tìm ra cái việc là họ chỉ bảo dưỡng nhưng tìm ra lỗi thì họ tìm rất là tốt.
이사를 한 근거를 기록을 잘 남기지 않아서 협상이 잘 안 되는 경우는 많이 있습니다. Như ngày xưa ở bên Hàn khi mà họ xây dựng nhà máy thì họ không tài liệu hóa và họ không có báo cáo trong cái việc là mình tìm ra những cái lỗi hoặc là tìm ra những cái chỗ cần phải bảo trì bảo dưỡng, nên là về sau để yêu cầu bồi thường về kinh phí với bên nhà thầu thì không yêu cầu được, bởi vì là không có tài liệu cũng như không có báo cáo trước đó. 저희 메인테너스도 마찬가지고요. 케이싱 열고 측정하고 망가진 거 교체하고 덮고 뭐 갈았다 하는 게 뜻이 아니라는 거죠. Thì cái bảo trì bảo dưỡng cũng vậy, tức là khi mà mình chỉ mở ra rồi mình sửa hoặc là mình sửa thay thế những cái phụ tùng bên trong như thế thôi, chỉ là sửa chữa xong thì không phải là chỉ đã kết thúc rồi. 아까 V식에서 봤지만은 트렌드 추세를 봐야 되기 때문에 이거를 크랙이나 어떤 이상이 발생하는 빈도 그리고 심한 정도 이런 것들을 계속 스팟 다큐멘트가 아니라 이 다큐멘트가 이어지는 추세 관리가 돼야 됩니다. Giống như vừa nãy cả ở cái VCD nó cũng đã nói rõ là mình sẽ phải để ý đến xu hướng, tức là mỗi lần sửa chữa xong, ví dụ như là mình sẽ phải tài liệu hóa nó lại thì mình phải báo cáo là cái độ, ví dụ độ nứt là bao nhiêu, rồi độ rung là bao nhiêu, và cái tần suất nó xảy ra những cái độ rung cũng như độ nứt này là như nào, để mình tạo ra được một cái chuỗi tài liệu để mình phân tích được xu hướng của các cái vấn đề ạ. 그리고 아까도 말씀드렸지만 25,000 전에 즉 하자보증 기간 중에 대해서 발생한 거에 대해서는 더 꼼꼼하게 기록뿐만 아니라 사진을 다 찍어서 증거를 남겨서 클레임을 할 수 있는 준비를 해야 되고요. Đặc biệt là như thầy có nói là trước 25.000 giờ EOS là giờ biến đổi tương đương, tức là cái thời gian đó là trước khi kết thúc cái thời gian bảo hành cũng như là bảo đảm của nhà máy phát điện cũng như là của các loại máy móc, thì mình sẽ phải viết báo cáo rất là kỹ cho những cái phần mà phát hiện hư hỏng cũng như là những cái phần mình bảo trì bảo dưỡng, đồng thời không chỉ có viết mà mình còn phải chụp ảnh lại để lấy bằng chứng cho việc là sau này nếu mà mình cần phải yêu cầu bồi thường liên quan đến chi phí thì mình sẽ có tài liệu để mình gửi. 아시겠지만 두꺼운 케이싱을 열어서 작업을 하는 게 굉장히 시간이 많이 걸리고 비용이 많이 걸리고 힘든 일인데 그런 증거를 확보하지 못해서 또다시 케이싱을 여는 일은 최대한 없어야 됩니다. Đặc biệt là việc mở vỏ của tua bin ra thì mất rất là nhiều thời gian cũng là mất chi phí. Nếu mình không ghi rõ lại hoặc là phải báo cáo thì sau này mình sẽ không có chứng cứ. 2번이 그 얘기인데 자세한 보고서를 엔지니어사나 관련사 EPC사 등에다가 전달을 하고 공유를 해서 즉시 이 다큐멘트를 공유를 해야 됩니다. Như ở cái phần 2 trên bảng thì còn đã nói rõ là những cái báo cáo chi tiết này thì mình cũng phải gửi cho các bên tư vấn hoặc là bên nhà thầu hoặc các bên liên quan, và nêu rõ các cái phần mà mình đang những cái phần hư hỏng hoặc là cái phần mà mình đang phải để ý và những cái kiến nghị của mình phải viết rõ ở trong báo cáo. 그리고 현재 아까 5단계에서 보면은 사용은 가능하나 정도치를 조금 벗어나 있는 범위들 이런 것들을 기록을 해서 향후에 정해진 정기적인 정비 주기를 앞당길 것인지도 검토를 해야 Mình 됩니다. cũng phải viết rõ ra trong các cái báo cáo để sau này mình còn có một cái dữ liệu để mình phân tích được việc là cái chu kỳ bảo dưỡng của mình có nên rút ngắn lại hay không. 그러면 요거는 지금부터 이제 메인테넌스 사진들을 한번 쭉 보실 건데요. Bây giờ thì thầy sẽ cho mình xem những cái ảnh về bảo trì bảo dưỡng một cái tua bin. 요건 600메가짜리고요. Cái này là một cái tua bin 600 mega. 케이싱의 트리거를 합니다. Đầu tiên là sẽ tháo bỏ vỏ ra. 그 전에 이제 그 안전작업 관리서에 따라서 적절한 보호장구를 착용하고 안전작업 절차서가 먼저 확보가 돼야 되고요. Đầu tiên là nó sẽ phải có một cái hướng dẫn liên quan đến an toàn trong quá trình bảo trì bảo dưỡng, thì mình sẽ phải tuân theo hướng dẫn đó. 그 다음에 케이싱을 탈거를 했어요. Đây là cái hình ảnh mà đã tháo vỏ
유관 검사와 계측 검사, 쟤는 뭐 유관 검사와 계측 검사를 진행을 Mình 합니다. sẽ kiểm tra trực quan trước bằng mắt thường. 블레이드의 편 마모나 손상 여부를 측정을 하나하나 하고요. 얼라이먼트를 보고요. Mình sẽ xem từ phần cánh của tua bin ạ, xem là nó có bị mòn không, rồi nó có bị lệch hay không. 지금 그런 이제 인스펙션 작업을 수행하는 과정입니다. Đây sẽ là cái quá trình mà mình căn chỉnh lại. 역시 인스펙션을 지금 수행하는 과정이고 Đây cũng là quá trình căn chỉnh lại các cái bộ phận bên trong tua bin. 이게 태국에 있는 개코라는 석탄 화력 발전소고요. Thì đây là một cái tua bin ở nhà máy nhiệt điện than. 부산에서 EPC를 하고 이제 그 기자재를 납품을 했습니다. Đây cũng là một cái tua bin của được thiết kế ở Busan. 여기에 5억을 주기는 5년이고요. Thời kỳ đại tu của cái máy này là năm để là 5 năm. 스팀 헤더에 분리를 하고요. 헤더 아니 스팀 헤더 분리, 헤더 분리를 Đây là 하고요. cái quá trình ảnh tháo cái header của tua bin ra, 볼트 해체를 하고요. rồi tháo các gai ốc ra. 뭐 경험이 있으신 분들은 뭐 많이 보셔서 잘 아실 겁니다. Những hình ảnh này mà mọi người đã có kinh nghiệm về sửa chữa tua bin thì chắc là mọi người cũng nhìn thấy nhiều rồi đúng không ạ? 여기는 세척 작업이고요. Đây là quá trình rửa. 100톤 크레인으로 이제 터빈을 분해를 해서 뭐지? 천장 크레인, 네, 천장 크레인으로 그 분리를 하고 있습니다. Nó sẽ tách rời tua bin ra bằng cái cần cẩu nặng, cái cần cẩu trên trần nhỉ? Đây là cần cẩu 100 tấn. 스팀 매니폴드 배기구 분리고요. 배출구. Mình sẽ tháo cái ống hút hơi chín ra. 그 다음에 터빈 하우징을 분리합니다. Tiếp tục là tháo vỏ, tháo cái housing của tua bin ra. IP, LP, HP 순서로 하고요. Mình sẽ tháo là LP đầu tiên là thấp áp, xong rồi đến IP trung áp và đến HP là thấp áp và là cao áp. 그 다음에 터빈 스테이크 베인 부속품을 분리를 합니다. Mình sẽ tiếp tục là tháo các cánh tĩnh của tua bin. 이 모든 과정에서 중량을 취급 주의해야 되고요. Những cái khi mà mình tháo này thì đặc biệt là mình sẽ phải để ý bởi vì nó rất là nặng ạ. 그 중량물 케이블 코드 시스템을 활용해서 케이블이 갈라진 게 있는 건 갈라진 데가 없는가를 사전 점검을 해야 Mình 됩니다. sẽ phải kiểm tra những cái dây cáp này nó có chịu lực được hay không, xem nó có bị hư hỏng của dây cáp trước khi mà mình cẩu lên. 그 다음에 터빈 하우징을 제거하고 이제 그거를 드러낸 이제 그 부속을 드러낸 모습이고요. Đây là các cái hình ảnh mà có thể là sau khi mà mình tháo toàn bộ cái vỏ của tua bin ra thì các bộ phận bên trong nó sẽ như vậy. 터빈 임펠러 블레이드 쪽에 거기를 이제 5년마다 연속적으로 압력과 그 온도에 대해 점검을 해주게 됩니다. Thì đây là hình ảnh mọi người thể thấy là cái cánh các cái plane, các cái cánh của tua bin ấy, thì nó bị hình ảnh nó hoạt động sau 5 năm dưới áp suất cao và nhiệt độ cao thì tháo ra cho nó sẽ như thế này. 그 다음에 터빈 블레이드 쪽이고요. Tiếp tục là đây là hình ảnh của gai cánh ạ. 그리고 케이블에 훅을 걸고 블레이드를 분리를 합니다. Đây là hình ảnh là họ sẽ tháo rời từng cái cánh ra. 그리고 역시 같은 과정이 지금 진행이 되고 있습니다. 상부를 떼어냈습니다. Họ sẽ tháo từng phần ra, từng cánh ra. 그 부속 설비를 분리해가지고
샤프트를 끄집어냅니다. đó tiếp tục là họ tháo ra cuối cùng là sẽ kéo trục ra ngoài. 100톤 크레인을 이용해서 터빈 샤프트를 끄집어냈습니다. Đây là hình ảnh họ dùng cái cẩu 100 tấn để tháo trục ra bên ngoài, tháo trục tua bin ra. 그 다음에 훅을 걸어서 터빈 샤프트가 들어서 올리는 모습이고요. Rồi họ sẽ dùng các mềm để tháo hai cái đầu trục của tua bin ra. 네, 같은 작업을 지금 진행하고 Đây 있습니다. những cái hình ảnh phía sau đều là cái trong quá trình tháo trục của tua bin. 그리고 인장 작업은 수평을 맞춰서 비틀림이 생기지 않도록 주의해야 됩니다. Đặc biệt là trong quá trình kiểm tra này thì phải nâng trục rất là đều, rất là nhẹ để nó không bị tủ trục tua bin nó không bị lệch khỏi giá được. 이렇게 해서 지금 이제 샤프트를 끄집어내는 그런 과정입니다. Khi sau khi đó thì mình có thể thấy được cái trục tua bin nó được tháo hoàn toàn ra ngoài. 프레임에다 이 샤프트를 고정시키고 주변에 스캐폴딩을 세워서 그 뭐라 그래 이렇게 저기 커버를 씌워서 먼지나 이물질이 붙는 걸 방지를 합니다. Thì sau khi mà họ tháo ra và sẽ phải đặt lên từng cái giá một ạ, từng cái giá một, sau đó thì sẽ phải lắp khung cũng là phủ bạt vào bên ngoài để tránh là có bụi bẩn hoặc là bám cái chất vật lạ vào. 자 이제 터빈 해체가 끝났고요. Thì sau đấy thì sau khi tháo hết cánh, tháo hết trục ra là đã tháo toàn bộ tua bin xong rồi. 터빈 블럭 이제 그 블럭을 지금 다 제거를 해놓은 모습입니다. Đây mọi người có thể nhìn thấy là các cái bộ phận tua bin được tháo ra. 요즘 멀리서 보면 이렇게 지금 분해가 쫙 돼 있고요. Đó, từng cái bộ phận nó sẽ tháo và họ để rời dần ra bên ngoài như vậy. 이 PC 설계부터 이런 오버홀을 위한 공간 확보가 되어 있습니다. Ngay từ lúc mà mình xây dựng nhà máy thì thiết kế nhà máy thì nó đã có những cái vùng xây dựng những cái vùng riêng để đảm bảo tua bin như thế này. 그리고 PT 침투 검사, 페네트레이션 테스트 침투 검사, 침투 검사를 해가지고 터빈 블레이드 사고 중에 크랙을 검사해요. 크랙을 검사는 페네트레이션 테스트예요. Đây là họ đang kiểm tra PT ạ. 페네트레이션 침투. Penetration là kiểm tra PT để phát hiện ra cái vết nứt ở trong cái vỏ tua bin này. 그리고 이제 표면 검사를 합니다. 하우징의 표면 검사. Mình sẽ kiểm tra tiếp tục là kiểm tra với cái bề mặt của cái vỏ cánh tua bin của không dây điện. 샌드 블래스팅 시행하고요. Và tiếp tục là đến phun cát, có đến phun cát ạ. 거칠어진 표면을 다듬습니다. Xong rồi thì mình sẽ nhìn thấy là cái bề mặt của cánh tua bin nó đã được làm sạch sau khi mình phun cát. 그 커로전이 이제 그 샌드 블래스팅으로 다 제거가 되는가를 확인을 합니다. Rồi thì sau khi mà phun cát xong mình có thể nhìn thấy là bề mặt tua bin nó đã được ở tình trạng tốt rồi, ít bị ăn mòn, như ở cái tua bin này 5 năm thì nó ít bị ăn mòn, nó cũng chỉ có một lớp cáu bẩn bên ngoài thôi. 커로전이 파인 게 없는가를 확인한 다음에 거기에다가 커버 유활유를 도포합니다. Sau khi mình kiểm tra là không có bị ăn mòn ở cái cánh này ấy, thì là sau đấy thì mình sẽ bôi một lớp coating bên ngoài. 거기에 이렇게 터빈이 외곽 갈라진 부분이 있어요. Nhưng mà ở cái tua bin này cũng có những cái phần nó bị gãy như thế ạ. Cánh của tua bin đó. 다시 조립을 하는데요. Thì sau đấy thì họ sẽ lắp lại. HP 블레이드 조립이고요. Đây là lắp cái cánh ở phía cao áp ạ. 그 다음에 그 디멘전 사이즈 측정을 합니다. Sau đấy họ sẽ kiểm tra kích thước. 네, 이렇게 해서 총 다시 조립을 하면 되는 과정을 거칩니다. Đấy, sau khi mà họ kiểm tra xong rồi họ làm sạch xong thì họ sẽ
마지막으로 그 메인 차트 스케줄을 하고 마칠게요. Và sẽ đến phần cuối cùng là cái phần thời kỳ cũng như là chu kỳ và các hoạt động bảo dưỡng chính. 정기적으로 또는 이제 정기적이라는 거는 매일, 매주, 매달 이렇게 정기적인 주기를 두고 하는 작업들인데요. Sẽ có bảo dưỡng thường xuyên hoặc là bảo dưỡng hàng ngày á, thì là rõ tùy theo chu kỳ, là ví dụ hàng ngày mình phải xem, còn hàng tuần hoặc hàng tháng á. 진동, 그다음에 오일의 양과 온도, 밸브 그리고 보호 장구도를 이렇게 측정을 합니다. Theo chu kỳ này thì mình sẽ phải xem là độ dung này, rồi chất lượng của dầu, xem dầu bị ô nhiễm hay không, rồi các cái van có vấn đề gì hay không, rồi những cái thiết bị bảo vệ có vấn đề gì hay không. 그래서 보호 프로텍션 시스템, 기타 보조 시스템, 밸브 시스템 등을 점검을 하고요. Và tiếp tục là bảo dưỡng phòng ngừa hàng năm, là mình sẽ làm theo chu kỳ hàng năm, mình sẽ thử nghiệm các cái bộ phận bảo vệ rồi hệ thống ESG của mình và các cái thiết bị phụ trợ. 오버홀은 3, 4년이라고 했는데 사실 대형 석탄이나 발전소에서는 아까 대포처럼 대포는 5년으로 정해져 있고요. Thường là overhaul thì là sẽ khoảng những cái đối với những nhà máy mà công suất lớn, nhà máy điện than công suất lớn thì thường là khoảng 5 năm. 광장은 몇 년인가요 혹시? Ở Quảng Trạch của mình thời kỳ đại tu là bao nhiêu năm một lần? 5 năm, 5년. 5년. 네. 지금 요거는 네, 일단 이거 중소형의 경우 얘기고요. Thì là đại tu loại vừa và nhỏ là khoảng 5 năm. 그리고 밸브, 베어링, 뭐 그 보호 측정 이런 것들을 하게 됩니다. Thường lúc này thì mình sẽ kiểm tra các cái loại van này, rồi kiểm tra bearing và kiểm tra các cái trục ạ. 이게 아까 말씀드린 그 VGD에서 봤던 1단계, 2단계, 3단계 컨셉하고 좀 비슷한 건데 각각 1단계, 2단계, 3단계 이런 개념이거든요. Cái này thì nó cũng khá là giống với cái khái niệm của VCD vừa rồi, là nó sẽ có 3 cấp độ ạ. Là minor, overhaul, rồi 마이너, 인터미디에이트, 메이저. intermediate, overhaul là sẽ có đại tu nhỏ, đại tu trung bình và đại tu lớn ạ. 자, 그래서 여기에는 지금 안 나와 있지만은 뭐 여기에 각각 아까 EOH 개념으로는 뭐 2만, 5천, 5만, 10만 이렇게 적용이 되겠죠. Thì ở đây không có ghi nhưng mọi người có thể mọi người có thể biết là ví dụ như là vừa nãy thầy có nói là khoảng 25.000 giờ EOH hoặc là 50.000 giờ, 100.000 giờ á, thì có thể tính theo cái giờ đấy cũng được. 그리고 요거는 이제 라이프 사이클을 보는데요. 그러니까 제조사별로 자 제조사별로 릴라이어빌리티 라이프 사이클입니다. Cái này thì là mốc thời gian bảo dưỡng, như là một thời gian bảo dưỡng trong vòng đời á, điển hình tùy từng hãng mà nó sẽ có mốc thời gian bảo dưỡng điển hình trong một cái vòng đời của máy. GGS 부산 MHI 그리고 MHI 있다 여기까지. Thì sẽ có 4 cái bên chính để đang đưa ví dụ, là ví dụ của GE này, của Siemens hoặc là của Doosan hoặc của Mitsubishi. 여기 없지만 안산도 하고 저기 히타치도 있고요. Cũng có một vài khác cái bên khác của Hitachi thì thầy không có ghi ở đây, thì thầy đang ghi 4 nhà sản xuất chính. 정확하진 않지만 비싸기로 보면은 약간 1, 2, 3, 4 이런 소리예요. Thì không phải 98% nhưng mà theo sẽ là chính là GE là số 1 là nhà sản xuất hàng đầu, xong đến Mitsubishi, xong rồi đến Siemens, rồi đến Doosan. 그리고 제일 싼 게 안산도예요. 안산도. Có tua bin rẻ nhất thường chắc là sẽ là của Itel. Ansaldo, 이태리. là của Ý, là một nhà sản xuất của Ý. 이태리 안산도. 예전 Ansaldo là tua bin dòng rẻ nhất, là một hãng của Ý ạ. 이태리야. 이태리고 예전에 두산이 안산도를 인수하려고 했어요. Trước đây thì Doosan họ cũng đã định mua lại cái Ansaldo, cái nhà máy của là cái hãng của Ý thôi. 그리고 이 메이저 브랜드는 아닌데 체코
체코의 스코다라고 있어요. 스코다. Ngoài ra thì cũng có một cái một bên sản xuất khác của Séc. 이름은 스코다. 스코다. SKODA 스코다. 체코. của Séc. 체코에서는 Ngoài ra thì có một cái bên sản xuất nữa của Ý, Turbin, và một bên của Séc. Ở đây Trung Quốc là cái gì? Dạ, Trung Quốc. của Trung Quốc ạ. Ở Trung Quốc 도 있잖아요. 예, 중국에 똥팡 헐기사나이 세 개가 있는데 Có 3 bên của Trung Quốc. 그 제가 말씀드린 거는 글로벌 브랜드고 Thầy đang nói đến những cái brand như là brand global, tức là những cái thương hiệu nó nổi tiếng thế giới ạ, thì nó đang xếp hạng trên thế giới. Còn những ngoài những cái thương hiệu thầy nói thì chắc chắn là bên khác của Trung Quốc cũng có. 중국에 똥팡 사나이 3대 브랜드가 있거든요. Trung Quốc cũng có 3 cái thương hiệu lớn của Trung Quốc ạ. 근데 말씀하신 게 맞고요. Đúng rồi, là thầy cũng biết là có thương hiệu Trung Quốc. 정확히 말을 하자면 제가 그거를 빼먹었어요. Thầy không ghi vào trong bài giảng thôi nhưng mà có của Trung Quốc ạ. 왜 그런가 하면은 한국 사람들은 아직도 중국 사람들 중국 품질을 잘 인정을 안 해줘요. Một phần là bởi vì là thầy là người Hàn Quốc ấy, thế là đối với Hàn Quốc thì họ vẫn chưa công nhận về những cái thương hiệu của Trung Quốc, về chất lượng của thương hiệu của Trung Quốc không liên quan đến Turbin cho lắm, nên là thầy không nêu vào đây. 근데 한국 사람만 중국을 싫어하지 사실상 전 세계적으로는 중국 브랜드가 점점 경쟁력이 좋아지고 있습니다. Nhưng mà đây là vì là thầy là người Hàn Quốc thôi, chứ còn thương hiệu của Trung Quốc thì hiện tại thì nó cũng đang bắt đầu được công nhận ở trên thế giới rồi. 제가 어제 부산이 60년 전에 제조 공장으로 출발을 했다고 했는데 Như thầy có nói hôm qua là ở Busan thì họ cũng đã bắt đầu sản xuất từ 60 năm trước rồi đúng không ạ? 지금은 이제 글로벌 브랜드가 됐듯이 저 개인적으로는 앞으로 중국 브랜드가 이렇게 성장을 할 거라고 생각을 합니다. Nhưng bởi vì là Busan hiện tại nó đã lên được tầm thế giới rồi, bởi vì là nó đã rất là lâu rồi, nhưng mà những cái thương hiệu Trung Quốc thì có thể bây giờ nó đang phát triển dần và sau này nó cũng sẽ trở thành những thương hiệu có thể được công nhận trên thế giới. 그리고 EVA 같은 발주처가 발전소를 지을 때 EPC 2차를 하고 발전소를 지을 때 이제 스펙이 있거든요. PQ 스펙이 오는데 Thường khi mà những cái bên nhà máy phát điện, khi mà mình mở thầu ấy, thì mình cũng sẽ có những cái yêu cầu về kỹ thuật đúng không ạ? 예전에는 이 5개 브랜드 정도로 제한을 했어요. Như ngày xưa ấy, thì là thường là không phải EVN mà bên mình, mà bình thường ngày xưa những cái bên mà xây dựng nhà máy phát điện thì thường là họ sẽ giới hạn trong 5 cái thương hiệu lớn nhất trên thế giới là để sử dụng những cái máy của 5 cái thương hiệu đó thôi. 근데 벌써 한 10년 전부터 중국 기자재가 조금씩 작은 농장부터 털리기 시작했어요. Nhưng mà từ khoảng 10 năm trước trở đi thì hiện tại là cũng bắt đầu là họ cũng đã bắt đầu sử dụng một vài những cái thiết bị của Trung Quốc rồi. 지금은 대형 발전소에도 중국 기자재가 들어올 수가 있습니다. Thì hiện tại đến bây giờ thì cũng có thể những cái nhà máy phát điện lớn cũng có dùng những thiết bị trang thiết bị của Trung Quốc nữa. 발전소를 지을 때 석탄 하나 발전소 킬로와트 아워당 여기 얼마인지 모르겠지만은 1,000원 정도, 1,000불 정도 하거든요. Thường là theo trung bình ý, thì là khi mà việc xây dựng một nhà máy phát điện thì mỗi 1 kW thì thường nó sẽ có giá trị khoảng, nó sẽ tính giá khoảng 1.000 đô. 킬로와트 아워당, 몇? 1,000불 정도 하는데 그런데 중국 기자재만 쓰면 사실상 이게 싸게는 600에서 800 사이에도 짓습니다. Nếu mà dùng cái nguyên vật liệu của Trung Quốc thì nó có thể giảm giá thành là mỗi kW trên 1 giờ thì xuống khoảng 600 đến 700 đô thôi. 그래서 사실 cái chi phí ạ. 그래서 지금은 한국 업체가 EPC를 하지만 중국 업체하고 경쟁은 힘들다. Thế nên Hàn Quốc bây giờ thì họ cũng tham gia thầu nhiều
그래서 여기 MC나 마루벤이나 히타치나 뭐 이런 디벨로퍼, 일본이나 미국 디벨로퍼, AES나 마루벤이나 히타치, 스미토모, MC 이런 데들이 펀딩을 해가지고 민자 발전소를 지은 거는 경쟁력이 있는데요. thường là những cái mã lớn của Mỹ của Nhật ấy, Hitachi các thứ ấy, thì là thường họ sẽ có thể cạnh tranh được khi mà xây những cái nhà máy điện dạng nhỏ mà là tư nhân thôi. 단순 EPC 금액을 보는 디벨로퍼가 아닌 국가가 발주하는 입장에서는 중국 업체를 믿을 수는 없습니다. 한국 업체를. Thường là có những cái nhà máy điện, nhà máy phát điện công suất rất lớn và thường của nhà nước xây ấy, thì để mà tính về giá thầu EPC mà để cạnh tranh giữa Trung Quốc với Hàn Quốc thì gần như là Hàn Quốc họ không cạnh tranh được giá thầu với cả Trung Quốc. 그래서 제 생각에는 한국 업체가 앞으로 EPC 건설 시장에서는 점점 경쟁력이 없고 디벨로퍼 쪽으로 가가지고 이렇게 자금을 조달하고 이런 운영까지 하는 이런 스킴으로 많이 가고 있어요. Nên là Hàn Quốc nếu mà để chỉ thầu xây dựng thiết kế nhà máy phát điện ấy, thì sau này chắc là họ sẽ cái mức cạnh tranh của họ sẽ thấp hơn, nhưng mà nếu mà trong trường hợp là họ sẽ nhận đầu tư xong rồi họ xây dựng nhà máy tư nhân cộng với việc là cả vận hành nhà máy, thì đến lúc đấy thì chắc là mới có thể cạnh tranh được với những cái bên khác. Tức là họ phải vừa đầu tư, họ vừa vận hành và họ vừa xây dựng thì chắc là mới có thể cạnh tranh được với các bên khác được. 제 생각에는 우리 발전 사업에도 금융이 제일 중요한 요소가 되지 않나 싶습니다. Thế nên là khi mà xây dựng một cái nhà máy phát điện thì cái việc là kinh tế nó cũng rất là quan trọng. 얘기가 좀 길어졌고요. 다시 돌아가서 Quay lại bài học nhỉ? 이제 보면은 G는 마이너 메이저 3년 6년 Ví dụ như là GE về nhà sản xuất GE thì họ có quy định là đại tu dạng nhỏ thì là 3 năm, đại tu lớn thì sẽ là 6 năm. 시멘스 3, 4년 6, 8년 Của Siemens là sẽ khoảng 3 đến 4 năm cho đại tu nhỏ và 6 đến 8 năm cho đại tu lớn ạ. 부산 3년 6년인데 Busan thì sẽ là 3 năm và 6 năm. 사실상 G에서 들여온 거에 대한 계량 기술이라고 볼 수 있죠. Thì Busan thì gần như là họ có cái con số khá giống với cả GE. 그리고 MHI는 3년 7년 Rồi bên MSES là Mitsubishi là 3 năm, rồi với cả 6 đến 7 năm. 근데 요거는 계략적인 거고 그러니까 뭐랄까 일반적인 거고 플랜트의 연료나 크기에 따라서 이 수치는 많이 바뀝니다. Cái này thì là con số cơ bản thôi ạ. Còn tùy theo nguyên liệu cũng như là tùy theo công suất của nhà máy mà nó cũng có thể thay đổi chút ít. 이 오버홀 주기를 늘려서 기자재를 타는 것도 경쟁력이기 때문에 Thì đôi khi mà việc là kéo dài thời gian overhaul ấy, thì để giảm cái chi phí là chỉ bảo dưỡng thì nó cũng là một cái phương thức cạnh tranh. 그래서 이거를 오버홀 주기를 늘리는 노력을 하고 있고 그리고 지금은 이제 여기까지. Thì thực ra là các cái nhà sản xuất thì họ cũng đang cố gắng kéo dài cái thời gian bảo trì bảo dưỡng ra ít, nghĩa là nó sẽ tránh hỏng hóc nhiều trong một thời gian ngắn để gọi là cạnh tranh về kinh tế. 그리고 울트라 슈퍼 크리티컬 온도 압력 조건 울트라 슈퍼 크리티컬의 경우 Ultra super critical là cái 인터벌이 늘릴 수가 있기 때문에 터빈뿐만 아니라 보일러 압력부터 압력을 높여서 증기 압력을 높여서 플랜트 전체의 오버홀을 길게 가려는 그런 설계적인 연구도 하고 있어요. họ cũng đang có những nghiên cứu để ví dụ như là tăng nhiệt lượng của boiler hoặc là tăng năng suất của tua bin để kéo dài cái thời kỳ overhaul ra. 이거를 어떻게 세팅이 몇 페이지? 이거를 어떻게 할까? 이거를 20분이 남았는데 이거를 다 하기에는 시간이 좀 애매하고
그리고 아까 어느 정도 커버했으니까 요거는 앞에 한글로 가름하고 좀 20분 끝날까요? 괜찮을까요? 아, 예, 이분들 이렇게 하면 시간 채울까요? 저는 상관없습니다. 그러면 한번 물어보세요. 이거 cái phần đằng sau 아까 나온 내용이고 조금 더 디테일한 건데 남은 시간에 커버하기는 좀 애매하다. 그래서 아까 어느 정도 커버됐으니까 이 남은 네 페이지는 아까 한 걸로 가름하시면 어떨까? thì và những cái phần đằng sau á, là những cái phần chi tiết của cái phần mà thầy vừa giảng và thầy cũng đã nói khá là kỹ rồi ấy. Thì là mọi người có thể xem ở trên sách của thầy, hay là muốn thầy giảng kỹ hơn, thì nếu mà không cần phải giảng kỹ hơn thì mình có thể đến phần này là mình sẽ có câu hỏi cho thầy để hỏi thì mình sẽ nghỉ sớm. Thì mọi người có muốn phần cuối này để thầy nói nốt, còn có 4 trang, nhưng mà 4 trang này thì là thầy đã hầu hết trong bài giảng thầy đã nói hết rồi ạ. Thì mình sẽ chuyển ngay sang phần hỏi đáp nhé. Nếu mà không có hỏi đáp thì mình sẽ nghỉ sớm ạ. Thì mọi người có đồng ý không ạ? 괜찮으시면 Có ai có câu hỏi gì với thầy không ạ? 괜찮으시면 여기까지 하겠습니다. 감사합니다. 그만 질문 có ai có câu 질문? hỏi?